Biến căng. Dấu hiệu lạ tại nhiều nơi ở Việt Nam. Sự ngẫu nhiên đơn thuần hay thiên cơ đang muốn nhắn gửi điều chi? Dị tượng tại Việt Nam là ngẫu nhiên hay đó chính là những lời nhắn nhủ từ thiên thượng? Tháng 3 vừa qua đã khép lại không phải bằng một làn gió xuân dịu nhẹ, mà bằng những tiếng gào thét của đất trời. Và tháng 4 mở ra không phải bằng sắc hoa nở rộ khắp nơi, mà lại bằng một nỗi bất an rùng mình bao trùm khắp cả địa cầu. Một trận địa chấn bất ngờ đã rung chuyển đất nước Myanmar, xé toạc đi mặt đất và cướp đi sinh mạng của hơn 2.000 con người chỉ trong một khoảnh khắc chớp mắt. Nhưng đó vẫn chưa phải là tất cả. Bởi vì khi những vết nứt sâu dưới lòng đất còn chưa kịp khép miệng lại, thì những tín hiệu dị thường, kỳ lạ đã bắt đầu len lỏi xuất hiện ngay tại đất nước chúng ta, giống như một lời cảnh báo mơ hồ, ẩn giấu giữa từng đợt gió lạ thổi qua, từng ánh chớp bất ngờ rạch ngang bầu trời mà không hề có một sự báo trước nào. Từ những vùng cao nguyên đất đỏ Ba Gian trù phú cho đến những cánh đồng bằng sông Hồng mênh mông, từ những bờ biển trải dài của miền Trung cho đến những cánh rừng sâu thẳm của vùng Tây Bắc, những hiện tượng kỳ lạ chưa từng thấy đang dần dần hiện ra như những câu đố bí ẩn của vũ trụ. Đó có thể là một ánh sáng kỳ lạ lóe lên giữa lúc nửa đêm, một tiếng động lạ lùng vọng lên từ sâu trong lòng đất, hay một vệt mây kỳ lạ cứ lơ lửng mãi giữa bầu trời, trông giống như một vết sẹo chưa kịp lành của cõi nhân gian này. Phải chăng trái đất của chúng ta đang thực sự lên tiếng, hay một bàn tay vô hình nào đó đang cố gắng sắp xếp lại một trật tự vốn đã bị lệch lạc đi quá lâu rồi? Quý vị hãy cùng với triết lý nhân sinh bước vào một hành trình để cùng nhau giải mã những dị tượng đang diễn ra tại Việt Nam trong thời gian gần đây. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Một vũ đài sấm sét kỳ lạ chưa từng có. Vào rạng sáng ngày 25 tháng 4 năm 2025, bầu trời ở khu vực miền Bắc Việt Nam bỗng chốc đã trở thành một vũ đài của sấm sét, với một cường độ và mật độ dày đặc chưa từng được ghi nhận trước đây. Mỗi một lần sét bổ xuống từ trên trời, dường như có một dấu hiệu siêu nhiên nào đó đang được khắc ghi lên trên cõi nhân gian này. Đó không chỉ đơn thuần là một cơn mưa, mà nó là cả một trận hợp tấu của mưa lớn, của sấm chớp rền vang dồn dập, và của cả những cơn rét đậm nối tiếp nhau, như thể lửa trời đang thực sự đổ xuống từ trên cao vậy. Riêng tại thành phố Hải Phòng, chỉ trong vòng có 50 phút đồng hồ, người ta đã ghi nhận được đến 1.800 cú sét đánh xuống, và trong số đó, có hơn 500 cú sét đã đánh thẳng vào trong lòng đất. Tổng cộng, toàn bộ khu vực miền Bắc đã phải hứng chịu hơn 25.000 tia chớp trong một khoảng thời gian ngắn. Một con số thực sự khiến cho người ta phải rùng mình kinh hãi. Cũng trong cùng thời điểm đó, những trận mưa đá bất thường cũng đã đổ xuống các vùng núi rừng ở huyện Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang và cả ở huyện Bảo Lạc của tỉnh Cao Bằng. Cơn mưa đá này đã kéo dài suốt 20 phút đồng hồ, phá tan đi không biết bao nhiêu mùa vụ của người dân, làm thủng cả những mái tôn và phủ một màu trắng xóa lên trên những con đường nhỏ bé, vốn len lỏi giữa những vùng thượng nguồn hẻo lánh. Và chỉ trước đó có 2 ngày thôi, tại thị trấn Buôn Chấp thuộc tỉnh Đắk Lắk, một cột xoáy khổng lồ, một vòi rồng cũng đã bất ngờ hiện hình. Nó uốn lượn giữa một bầu trời xanh ngắt, kéo dài trong khoảng 10 phút đồng hồ, như một dấu ấn mạnh mẽ của một quyền năng vô hình nào đó đang bắt đầu trỗi dậy. Nhiều người đã kịp ghi lại được khoảnh khắc kỳ lạ ấy và chia sẻ nó lên trên các trang mạng xã hội. Có người thì tỏ ra hân hoan, thích thú. Có kẻ thì lại cảm thấy vô cùng ngỡ ngàng, kinh ngạc. Nhưng cũng có không ít những tâm hồn lặng thinh, bởi vì họ cảm nhận được rằng có một điều gì đó rất lớn lao, rất hệ trọng đang từ từ tiến đến gần. Bởi vì khi mà đất trời đã dùng những dị tượng để đối thoại với con người, thì những lời nói của con người khi đó chỉ còn là những tiếng thì thầm, những cơn gió thoảng qua mà thôi. Các nhà khoa học có thể sẽ giải thích rằng đó là những hậu quả tất yếu của tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu, là do sự giao mùa của các luồng khí nóng và lạnh, hay là do các dòng đối lưu trong khí quyển đang bị rối loạn. Nhưng trong thực tế, chúng ta đang phải chứng kiến một chuỗi các hiện tượng thời tiết cực đoan, dồn dập, ngày một trở nên mãnh liệt hơn và cũng khó có thể đoán định được hơn bao giờ hết. Thiên nhiên dường như không còn muốn im lặng nữa. Địa cầu
ngôi nhà chung của toàn thể nhân loại, đang phải rên xiết dưới những gót chân tàn phá của chính loài người. Rừng xanh thì đang ngày càng bị triệt hạ một cách không thương tiếc. Sông ngòi thì đang bị nhiễm độc nặng nề. Bầu không khí thì ngày càng trở nên mịt mù bởi khói bụi công nghiệp. Và cả những vùng đất thiêng liêng cũng đang bị đào xới một cách không thương tiếc, chỉ để xây dựng nên những công trình kiến trúc mà người ta gọi là hoành tráng. Người ta đang tăm phá đi những ngôi miếu cổ, đập bỏ những ngôi chùa thiêng, hủy đi những nơi mà linh khí đã được tích tụ qua hàng trăm hàng ngàn năm. Rồi sau đó, họ lại vỗ ngực tự hào về cái gọi là sự phát triển của mình. Nhưng thiên nhiên thì không bao giờ quên đi bất cứ điều gì. Và một khi đất trời đã nổi giận, thì tất cả những sự kiêu hãnh ấy của con người cũng sẽ chỉ còn là cát bụi mà thôi. Phải chăng những luồng sét kinh hoàng kia chính là những lời răn đe từ thiên thượng? Phải chăng những trận mưa đá đó chính là một lời cảnh tỉnh nhẹ nhàng trước khi một cơn đại họa lớn hơn sắp sửa ập đến? Phải chăng cái vòi rồng khổng lồ kia chính là một bóng dáng biểu tượng của một thế lực thiêng liêng nào đó đang chuẩn bị để trở lại? Thiên nhiên vốn dĩ vẫn luôn là một tấm gương phản chiếu lại những ý muốn của đất trời, thiên ý. Giờ đây dường như đã bắt đầu cất lên tiếng nói của mình bằng một thứ ngôn ngữ mà chỉ có những ai hữu tâm, có một tấm lòng hướng thiện mới có thể hiểu được mà thôi. Một điều thật lạ lùng là, trong Kinh Thánh, người xưa cũng đã từng viết rằng, trước ngày phán xét cuối cùng, bầu trời sẽ nổi vang những tiếng sấm sét, mưa đá sẽ rơi xuống như trút nước, mặt trăng sẽ trở nên đỏ như máu, và các ngôi sao cũng sẽ rơi rụng từ trên trời xuống. Quý vị có nhận ra rằng, những điều ấy dường như đang dần dần hiện hình ngay trong thời đại của chúng ta hay không? Sét đánh thì đã có rồi, mưa đá cũng đã xuất hiện rồi, và cả bầu trời bỗng nhiên sáng rực lên giữa một đêm đen cũng đã được nhiều người nhìn thấy rồi. Đây không thể nào chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên được nữa. Đây chính là những dấu chỉ, những điềm báo. Không chỉ có trong Kinh Thánh, mà những lời tiên tri cổ đại, từ cả phương Đông cho đến phương Tây, từ những nhà tiên tri nổi tiếng như Nostradamus cho đến trạng trình Nguyễn Bình Khiêm của Việt Nam chúng ta, cũng đều đã từng lưu lại những lời cảnh báo về một thời kỳ đại biến động, một thời kỳ mà 10 phần chết 7 còn 3, chết 2 còn 1 mới ra thái bình. Chẳng phải là những lời ứng nghiệm đó đang ngày càng đến gần hơn với chúng ta đó sao? Còn có một lời dặn dò từ xưa, sâu sắc đến mức khiến cho người ta không khỏi phải trầm ngâm suy nghĩ. Bảo sơn nhất đái, vạn đại dung thân. Ý nói rằng, chỉ có những nơi đất linh thiêng, những vùng đất có phong thủy tốt mới có thể là chốn dung thân lâu dài cho con người trước những cơn phong ba bão táp của thời đại. Ở đây, không chỉ đơn thuần là những hiểm họa từ binh đao hay những biến cố chính trị, mà đó còn là những tai ương đến từ chính vũ trụ, là một sự thanh lọc vượt ra khỏi tầm mắt của những người phàm trần chúng ta. Từ xa xưa, truyền thống của các nước phương Đông vốn đã tin rằng trời, đất, người, thiên địa nhân là một thể thống nhất, có sự cộng hưởng và tương tác lẫn nhau. Mỗi khi xã hội bị mất đi sự cân bằng vốn có, khi đạo lý của con người bị xuống cấp trầm trọng, khi vua chúa thì lạm quyền, còn dân chúng thì lại trở nên vô cảm, thì thiên nhiên cũng sẽ lên tiếng để cảnh báo. Lúc thì có thể là những trận hạn hán kéo dài, lúc lại là những trận động đất kinh hoàng, khi thì lại là những cơn bão tố dữ dội, hoặc là những mùa màng trở nên lạ kỳ, thất bát. Lịch sử của Việt Nam chúng ta cũng đã từng ghi chép lại một cách rất rõ ràng rằng mỗi một thời kỳ loạn lạc, đất nước đều kèm theo những dị tượng lạ lùng như hiện tượng nhật thực, sự xuất hiện của các sao chổi, rồng bay lên trời, hay thậm chí là những trận mưa máu. Đó chính là những dấu hiệu của thiên thượng, là những tiếng gọi từ trời cao để nhắc nhở con người phải sớm thức tỉnh và quay đầu lại. Một hiện tượng kỳ lạ khác cũng đã được ghi nhận, đó là những đàn chim bay dập trời ở tỉnh An Giang. Trên bầu trời của vùng đất này, những đàn chim đen kịt đã kéo về một cách dày đặc, trông giống như những đám mây đen đang vần vũ, báo hiệu một cơn giông tố sắp đến. Trong khi đó, ở vùng biển tỉnh Quảng Bình, những xác cá ông, cá voi to lớn đã lặng lẽ dạt vào bờ trong suốt 2 ngày liên tiếp. Sự việc này giống như một lời thì thầm bí ẩn của đại dương, báo hiệu về một điều gì đó chẳng lành đang đến rất gần ở các tỉnh miền Nam của đất nước. Trong khi mùa khô còn chưa kịp đi qua,
thì những đợt sóng chiều cường đã bất ngờ trỗi dậy một cách mạnh mẽ. Nước đã ngập trắng cả những con đường, len lỏi vào trong từng mái nhà của người dân, làm đảo lộn đi cuộc sống vốn đang rất yên bình của họ. Các cơ quan khí tượng cũng đã đưa ra những dự báo rằng trong năm 2025 sắp tới, đất nước của chúng ta sẽ còn phải tiếp tục gồng mình để hứng chịu thêm nhiều những tai ương khác nữa, do sự biến đổi của khí hậu và những hiện tượng thời tiết cực đoan gây ra, từ những cơn giông lốc, bão lũ, cho đến những trận lũ quét và những vụ sạt lở đất kinh hoàng. Một câu hỏi lớn đang được đặt ra là liệu đây có phải chính là một hồi chuông cảnh tỉnh, báo hiệu về một cuộc thanh lọc nhân loại trên quy mô lớn, một điều vốn thường được tiên đoán trong những bản dự ngôn cổ xưa hay không? Câu trả lời cho câu hỏi này sẽ dần dần được hé mở ở phần cuối của video. Xin mời quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi. Thưa quý vị, một đoạn video đang được lan truyền một cách nhanh chóng trên các trang mạng xã hội trong những ngày vừa qua đã khiến cho cộng đồng mạng không khỏi phải rùng mình. Kinh hãi, đó chính là một cảnh tượng kỳ lạ đã được ghi lại tại khu vực cầu Nguyễn Thái Học, thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang. Trong đoạn video đó, hàng ngàn con chim đang bay một cách loạn xạ giữa một buổi hoàng hôn có màu đỏ rực như lửa. Chủ nhân của đoạn video này đã phải thảng thốt viết lên rằng: chuyện gì đang xảy ra vậy? 2 ngày nay, chim đã tụ về đây quá nhiều. Thông thường, chim trời sẽ bay về tổ của mình trước khi ánh mặt trời tắt hẳn đi. Nhưng trong đoạn video này, khi mà phố phường đã bắt đầu lên đèn, thì đàn chim đó vẫn chưa hề dừng lại. Chúng vẫn cứ tiếp tục lượn lờ giữa không trung, như thể đang bị cuốn theo một linh cảm vô hình nào đó vậy. Nhiều người đã liên tưởng ngay đến một hiện tượng tương tự cũng đã từng xảy ra tại Nhật Bản, khi mà những đàn chim sáo đá khổng lồ đã bất ngờ xuất hiện ngay trước khi một trận động đất mạnh xảy ra. Chúng đã bay một cách dày đặc trên bầu trời, tạo nên những hình thù trông rất quái dị, như một điềm báo không thể nào lý giải được bằng khoa học thông thường. Và quả thật, chẳng bao lâu sau đó, đất nước Nhật Bản đã phải hứng chịu một trận địa chấn mạnh đến 6,2 độ Richter tại thành phố Nishino. Không chỉ có những hiện tượng kỳ lạ ở trên trời, mà ở dưới biển, dường như cũng đang vang lên những tín hiệu bất thường. Trong 2 ngày đầu của tháng 4 vừa qua, người dân ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã vô cùng bàng hoàng khi phát hiện ra xác của 2 con cá voi lớn, còn được gọi là cá ông, đã bị trôi dạt vào bờ. Cảnh tượng này đã khiến cho nhiều người phải cảm thấy lạnh sống lưng. Bởi vì trong tín ngưỡng dân gian của người Việt Nam, cá ông được xem là một linh vật của biển cả, và sự xuất hiện bất thường của chúng, đặc biệt là khi chúng chết và trôi dạt vào bờ, đôi khi lại được coi là một dấu hiệu của những biến động lớn lao sắp sửa sẽ xảy đến. Vào khoảng 7 giờ sáng ngày mùng 2 tháng 4, các cư dân ở khu vực thôn Sa Động, xã Bảo Ninh đã bất ngờ phát hiện ra xác của một con cá. Ông bị trôi dạt vào bờ biển, ngay ở phía trước của nhà nghỉ Hải Đăng. Con cá voi này có chiều dài vào khoảng 1,5 mét và nặng tầm 20 kg. Với những người dân ở nơi đây, cá voi không chỉ đơn thuần là một loài sinh vật biển bình thường, mà nó còn mang một ý nghĩa linh thiêng sâu sắc, là một biểu tượng của sự che chở đến từ đại dương. Vì vậy, họ đã cùng nhau đưa xác của cá ông về để an táng một cách trang trọng trong khuôn viên của lăng Sa Hải Tự, đồng thời cũng đã tổ chức các nghi lễ theo đúng như phong tục truyền thống của địa phương. Chỉ nửa ngày trước đó, vào buổi chiều của ngày mùng 1 tháng 4, một con cá ông khác có chiều dài chừng hơn 1 mét và nặng khoảng 15 kg, cũng đã được người dân phát hiện tại khu vực bãi biển Nhật Lệ, thuộc phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới. Việc có đến 2 con cá voi liên tiếp bị trôi dạt vào bờ như vậy đã khiến cho người dân ở đây không khỏi cảm thấy băn khoăn và lo lắng. Ông Lê Văn Diệu, một cư dân đã sống lâu năm ở xã Bảo Ninh, cho biết rằng từ trước đến nay cũng đã từng có những trường hợp cá voi bị dạt vào bờ biển của địa phương, nhưng chưa bao giờ lại xảy ra một cách liên tiếp và gần nhau như trong lần này. Ông cho rằng đây rất có thể là một dấu hiệu bất thường nào đó, và hiện tượng này có thể vẫn sẽ chưa dừng lại ở đây. Một số người khác thì lại nhận định rằng có thể những con cá voi này là thuộc cùng một đàn và chúng đang hoạt động ở ngoài khơi của vùng biển Quảng Bình. Có khả năng là đàn cá đó đã gặp phải một tai nạn hoặc một biến cố bất ngờ nào đó ở trên biển, khiến cho chúng bị chết và sau đó bị sóng đánh dạt vào bờ.
Cá ông từ lâu đã luôn được xem là một loài vật linh thiêng và rất thông minh. Sự xuất hiện của chúng trong tình trạng bị chết và trôi dạt vào bờ như vậy đã khiến cho các cư dân ở đây không khỏi cảm thấy lo lắng. Bởi vì, theo như nhiều công trình nghiên cứu khoa học, các loài động vật thường có xu hướng phản ứng một cách rất khác lạ ngay trước khi xảy ra các hiện tượng thiên tai lớn. Gần đây, tại đất nước Philippines, người dân cũng đã phát hiện ra xác của 2 con cá mái chèo, oarfish, một loài cá còn được gọi là cá tận thế, bị trôi dạt vào bờ ở tỉnh Camarines Sur. Và chỉ một ngày sau đó, một trận động đất mạnh 5,3 độ Richter cũng đã xảy ra ở gần khu vực Baganga, thuộc tỉnh Davao Oriental. Vào năm 2011, đã có khoảng 20 con cá mái chèo bị dạt vào các bờ biển của Nhật Bản. Sự kiện này đã xảy ra ngay trước khi thảm họa kép động đất và sóng thần kinh hoàng ập đến đất nước này. Vào tháng 8 năm 2017, một con cá mái chèo khác cũng đã bị sóng đánh dạt vào bờ tại Philippines. Và cũng chỉ một ngày sau đó, một trận động đất mạnh 6,6 độ Richter đã xảy ra tại đảo Luzon. Gần đây hơn, vào ngày 10 tháng 2 năm 2024, một con cá mái chèo khác cũng đã được người ta tìm thấy ở gần khu vực San Diego, California, nước Mỹ. Và chỉ 2 ngày sau đó, khu vực này cũng đã bị rung chuyển bởi một trận động đất. Những sự trùng hợp cứ lặp đi lặp lại như vậy đã khiến cho nhiều người tin rằng đây không chỉ đơn thuần là những sự tình cờ ngẫu nhiên nữa. Một hiện tượng kỳ lạ khác là đất nứt và bùn phun trào ở tỉnh Phú Yên. Vào buổi sáng ngày 8 tháng 4 năm 2025, tại thôn Tân Vinh, xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân, một nơi vốn dĩ rất yên bình, nằm nép mình ở bên cạnh một tuyến đường sắt, bỗng nhiên lại vang lên những âm thanh rất lạ. Bụp bụp, từng tiếng động như thể đang vọng lên từ sâu trong lòng đất xa xăm. Ban đầu thì nghe rất nhỏ và nặng nề, rồi sau đó lại ngày càng dồn dập hơn. Không một ai kịp hiểu được là chuyện gì đang thực sự diễn ra, thì mặt đất ở đó đã bất ngờ bị rạn nứt ra. Từ những khe hở ấy, từng dòng bùn đất đặc quánh đã bắt đầu phun trào lên một cách dữ dội, như thể có một thứ gì đó đang cố gắng trỗi dậy từ trong cõi sâu thẳm của lòng đất vậy. Người dân ở đó đã vô cùng kinh hãi khi đứng nhìn mặt đất như đang sôi sục lên. Bùn đất thì cứ trào ra một cách ồ ạt và sánh cả ra những đoạn đường nằm ở gần khu dân cư, chỉ cách đó có khoảng 300 mét. Một nhân chứng, với vẻ mặt vẫn còn chưa hết run rẩy, đã kể lại rằng lúc đầu thì chỉ nghe thấy những tiếng bụp bụp thôi. Không ngờ là chỉ chưa đầy vài phút sau, lại nghe thấy những tiếng nứt ra, như thể mặt đất đang bị xé toạc vậy. Bùn đất cứ thế mà ào ào trào lên, nhìn mà phát sợ. Không một ai dám chắc chắn đó là một điềm báo gì. Có thể đó là một vụ sụt lún ngầm hay một dòng nước ngầm nào đó đã bị đánh thức, hoặc cũng có thể đó là một dấu hiệu cho một cơn đại biến động nào đó sắp sửa sẽ đến. Nhưng những người lão nông, những người đã từng gắn bó cả cuộc đời mình với mảnh đất ấy, cũng chỉ biết lặng lẽ lắc đầu trong một nỗi lo sợ không thể nào gọi thành lời được. Theo những quan sát ban đầu, thì nhiều khả năng là áp suất ở dưới lòng đất đã có một sự thay đổi một cách đột ngột, khiến cho các địa tầng ở bên dưới đã bị đẩy trồi lên, từ đó tạo thành những dòng bùn phun phụt lên trên mặt đất. Các chuyên gia nghiên cứu về địa chất cũng đã đưa ra những cảnh báo rằng nếu như không sớm có những biện pháp để xử lý một cách kịp thời, thì hiện tượng này hoàn toàn có thể sẽ gây ra những vụ sụt lún trên diện rộng. Và điều này sẽ đặc biệt nguy hiểm đối với tuyến đường sắt đang chạy ngang qua khu vực đó. Trong khi đang phải chờ đợi những kết luận chính thức từ phía các cơ quan chức năng, thì một nỗi bất an lớn lao, giống như một bóng ma, cứ lơ lửng bao trùm lên cả thôn xóm. Đặc biệt là sau cơn địa chấn kinh hoàng vừa mới xảy ra ở Myanmar, cách đó không lâu, người dân lại càng cảm thấy thêm bất an và lo lắng hơn nữa. Khi thiên nhiên đã bắt đầu bộc phát ra những cơn thịnh nộ của mình, thì những gì mà chúng ta tưởng chừng như chỉ có thể thấy được ở trong các bộ phim điện ảnh, giờ đây lại đang dần dần hiện hữu ra từng ngày. Có lẽ đây chính là một lời nhắc nhở thầm lặng rằng con người chúng ta vẫn luôn luôn là vô cùng bé nhỏ trước một sức mạnh vĩ đại và đầy bí ẩn của đất mẹ. Vào buổi sáng ngày 4 tháng 4 năm 2025, bầu trời ở trên khu vực xã Cư Bao thuộc thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk
bỗng nhiên lại nhuốm một màu sắc kỳ dị, với những dải mây trông rất thẳng tắp, giống như những lưỡi kiếm màu trắng đang vạch ngang lên trên bầu trời. Nhiều người đã gọi đó là hiện tượng chemtrails, những dấu vết của những đám mây được cho là nhân tạo và có chứa những loại hóa chất bí ẩn nào đó. Một đoạn video ghi lại được hiện tượng này đã nhanh chóng được lan truyền trên các trang mạng xã hội, khiến cho dư luận không khỏi phải xôn xao, bàn tán. Dưới ánh nắng gay gắt của vùng cao nguyên, từng vệt mây đó đã hiện lên một cách rất rõ nét, trông giống như những vết rạch ở trên bầu trời, vừa có vẻ kỳ ảo, lại vừa mang đến một cảm giác bất an khó tả. Cũng trong cùng thời điểm ấy, tại huyện Con Plong của tỉnh Con Tum, một địa phương nằm không quá xa so với tỉnh Đắk Lắk, mặt đất cũng đã liên tiếp bị rung chuyển bởi những cơn địa chấn. Chỉ trong vòng hơn 1 tiếng đồng hồ, nơi đây đã phải hứng chịu đến 6 cơn địa chấn xảy ra một cách liên tiếp. Theo như thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, các trận động đất này có cường độ dao động trong khoảng từ 2,6 cho đến 3,4 độ Richter, với độ sâu của tâm chấn là từ 8,1 cho đến 8,2 cây số. Đặc biệt, đã có đến 3 trận động đất đạt mức cường độ là 3,4 độ Richter, một mức cường độ đủ sức để có thể gây ra những rung lắc nhẹ và khiến cho người dân ở trong khu vực có thể cảm nhận được một cách rõ ràng. May mắn thay, cho đến nay vừa ghi nhận được bất kỳ một thiệt hại nào về người hay tài sản do những trận động đất này gây ra. Hiện tại, công tác giám sát tình hình địa chấn tại khu vực này vẫn đang được duy trì một cách nghiêm ngặt để có thể kịp thời ứng phó với bất kỳ một diễn biến bất thường nào có thể xảy ra. Huyện Con Plong vốn đã không còn xa lạ gì với những hiện tượng địa chấn xảy ra một cách liên tiếp nữa. Và giờ đây, nơi này đang dần dần trở thành một tâm điểm địa chất đáng phải lưu ý của cả khu vực Tây Nguyên, một miền đất vốn vẫn thường được xem là rất yên bình giữa chốn đại ngàn. Cùng thời điểm đó, khu vực Nam Bộ của nước ta lại đang phải chứng kiến một hiện tượng chiều cường dâng cao một cách bất thường. Thông thường, các đợt chiều cường chỉ mạnh lên vào khoảng thời gian từ tháng 10 cho đến tháng 12 dương lịch hàng năm. Còn trong giai đoạn từ tháng 3 cho đến tháng 4, khi mà mùa khô đang diễn ra, thì mực nước biển thường ở mức khá thấp. Thế nhưng, trong năm nay, nhiều địa phương ở khu vực Nam Bộ lại ghi nhận được những đỉnh chiều cường vượt qua cả những mức dấu hiệu lịch sử. Điều này đã khiến cho không ít người phải đặt ra một dấu hỏi lớn về sự bất thường của thiên nhiên trong thời gian gần đây. Nhiều khu vực tại các tỉnh thành miền Nam như là thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Bạc Liêu và Tiền Giang đang phải đối mặt với một tình trạng ngập nặng do chiều cường dâng cao. Vào buổi tối ngày mùng 1 tháng 4, tại thành phố Hồ Chí Minh, nước triều đã dâng lên lênh láng tại các tuyến đường như Trần Xuân Soạn ở quận 7 và đường Tôn Thất Thuyết ở quận 4, khiến cho việc di chuyển của người dân trở nên vô cùng gian nan. Đến hơn 20 giờ đêm, mực nước vẫn còn chưa chịu rút xuống, gây ra những sự đảo lộn nghiêm trọng đến đời sống thường nhật của người dân. Trên các trang mạng xã hội cũng đã lan truyền rất nhiều những hình ảnh cho thấy tuyến đường Trần Xuân Soạn đã bị chìm ngập trong một làn nước sâu khoảng từ 20 đến 40 cm. Người dân đã phải vội vã kê cao đồ đạc trong nhà của mình lên. Các cửa hàng ở hai bên đường cũng đã phải tất bật đưa hàng hóa của mình lên trên các kệ cao để có thể tránh bị thiệt hại do ngập nước. Trong các con hẻm thấp trũng, nước đã tràn vào tận cả tầng trệt của nhiều nhà dân, buộc các cư dân ở đây phải dùng đến những bao cát và những tấm chắn tạm bợ để có thể đối phó với tình hình. Đáng chú ý là ở khu vực dưới chân của Tân Thuận. Tại đây, mỗi khi có những chiếc xe tải lớn chạy qua, nước lại bị đẩy thành những đợt sóng rất mạnh, đập thẳng vào nhà của những người dân sống ở gần đó. Nhiều hộ gia đình đã phải căng bạt, dựng những tấm ván gỗ lên để có thể giảm thiểu được phần nào những tác động của những đợt sóng này. Theo như thông báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mực nước triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày mùng 1 tháng 4 đã đạt đỉnh là 1,7 mét, vượt qua cả ngưỡng báo động cấp 3, khoảng 5 cm. Đây cũng là một mức triều cường cao kỷ lục trong tháng 4 trong suốt hơn 40 năm qua. Không chỉ riêng có thành phố Hồ Chí Minh mà các tỉnh khác ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng đã phải chịu những ảnh hưởng nặng nề từ đợt triều cường bất thường này.
Tại tỉnh Tiền Giang, mực nước triều cường đã đạt đến 1,8 mét, vượt qua mức báo động 3 từ 2 đến 12 cm. Tỉnh Bạc Liêu cũng đã ghi nhận mực nước dâng lên đến 2,5 mét, vượt qua ngưỡng báo động đến 25 cm và cũng cao hơn so với mức triều cường cùng kỳ của năm trước đó là 2 cm. Bức tranh về tình hình thời tiết tại Việt Nam trong năm 2025 được dự báo là sẽ vô cùng cực đoan. Nhiều khu vực trên cả nước sẽ phải đối mặt với những đợt nắng nóng kéo dài, những trận mưa lớn bất thường, những trận lũ quét, những vụ sạt lở đất và cả tình trạng xâm nhập mặn ngày càng nghiêm trọng hơn. Theo như những đánh giá của các tổ chức quốc tế, nếu như trái đất của chúng ta nóng thêm từ 1 cho đến 1,5 độ C trong vòng 10 năm tới, thì Việt Nam có thể sẽ bị mất đi từ 1,8% cho đến 4,5% GDP hàng năm. Một con số tương đương với khoảng 4,3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, nếu như chúng ta không có được những giải pháp để ứng phó một cách hiệu quả. Ngoài ra, tình trạng thiếu nước ngọt ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh miền Trung cũng đã được cảnh báo là sẽ tiếp tục diễn ra, gây ra những tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân. Các cơ quan khí tượng cũng đã đưa ra những dự báo rằng trong năm 2025, Việt Nam sẽ phải đối diện với những đợt mưa lớn bất thường, và tình hình này sẽ đặc biệt nghiêm trọng tại các khu vực miền núi và các vùng đô thị có mật độ dân cư đông đúc. Những cơn mưa lớn này tiềm ẩn rất nhiều những nguy cơ có thể gây ra những trận lũ quét, những vụ sạt lở đất và tình trạng ngập úng sâu trên diện rộng, đe dọa một cách trực tiếp đến cả tính mạng cũng như tài sản của người dân. Các địa bàn vốn đã trũng thấp như là thành phố Hồ Chí Minh, thủ đô Hà Nội hay khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng đã được cảnh báo là cần phải nâng cao mức độ cảnh giác lên mức cao độ nhất. Theo như lời của ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì không chỉ có những trận mưa lớn mà nhiều hình thái thời tiết nguy hiểm khác như là dông sét, lốc xoáy và gió giật mạnh cũng hoàn toàn có thể sẽ xuất hiện với một tần suất dày đặc hơn trong thời gian tới. Những hiện tượng này sẽ gây ra những ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt, hoạt động sản xuất và cả sức khỏe của cộng đồng. Năm 2025 cũng còn được dự đoán là sẽ phải chứng kiến một sự gia tăng đáng kể về cả số lượng lẫn cường độ của các cơn bão, thậm chí là cả những siêu bão, khiến cho những thiệt hại do thiên tai gây ra có thể sẽ trở nên vô cùng khó lường. Thưa quý vị, không chỉ riêng có ở Việt Nam, mà dường như cả thế giới của chúng ta cũng đang bước vào một giai đoạn đầy những biến động, với hàng loạt những hiện tượng thời tiết dị thường và cực đoan đang xuất hiện một cách dồn dập. Nhiều bậc hiền triết cổ xưa, cũng như các nhà nghiên cứu về tâm linh hiện đại, cũng đã từng nhiều lần lên tiếng cảnh báo rằng khi mà đạo đức của xã hội bị suy đồi, thì những thiên tai và những tai họa cũng sẽ theo đó mà ngày càng gia tăng. Trước mỗi một cơn đại biến động, thần Phật thường sẽ khai mở cho nhân loại những con đường để có thể thoát hiểm. Và đôi khi, đó là thông qua những hiện tượng kỳ lạ xảy ra trong tự nhiên. Nhưng đáng tiếc thay, trong một nhịp sống quá hối hả và với một niềm tin gần như là tuyệt đối vào cái gọi là khoa học vật chất, nhiều người trong chúng ta đã vô tình bỏ qua đi những lời nhắc nhở ấy, thậm chí còn tỏ ra thờ ơ với những nguy cơ chung đang hiện hữu, cho rằng một khi mà sự sụp đổ đã đến, thì cũng sẽ không một ai có thể tránh được cả. Thần Phật vốn dĩ vẫn luôn đầy lòng từ bi, nhưng các ngài cũng vô cùng nghiêm minh và công chính. Nếu như nhân loại chúng ta không kịp thời thức tỉnh, không biết cách tự mình sửa đổi và không biết cách nuôi dưỡng lại một nền tảng đạo đức vốn đã bị mai một đi quá nhiều, thì đến khi những tai họa thực sự ập đến, có hối hận thì cũng đã quá muộn màng rồi. Quý vị nghĩ sao về những dị tượng kỳ lạ này? Hãy chia sẻ cho chúng tôi được biết những suy nghĩ của quý vị trong phần bình luận ở phía bên dưới nhé. Và cũng đừng quên ấn nút like, đăng ký kênh của Triết lý Nhân sinh để có thể nhận được những thông báo sớm nhất khi chương trình của chúng tôi có những video mới nhất. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.